Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh tin tức nổi bật. Hôm nay chúng ta cùng nhau chia sẻ thông tin ở kho vàng. Vàng là một kim loại quý, trước đây vàng từng được sử dụng như một loại tiền tệ. Tuy nhiên, hiện nay vàng không còn giữ vai trò như một loại tiền tệ của nền kinh tế, nhưng mang ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong tích trữ tài sản cũng như là món đồ trang sức rất lộng lẫy. Từ ngày hôm qua tại Lào Cai, đang sục sôi về việc như tìm được kho vàng theo đúng nghĩa. Câu chuyện về những người ở thôn Kho Vàng, xã Cốc Lầu, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai bằng kinh nghiệm và sự mưu trí của anh Vàng Xeo Chứ, 33 tuổi, trưởng thôn Kho Vàng đã cứu được mạng sống của hơn 100 người trong bản. Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân xã Cốc Lầu, các hộ dân này đã được phát hiện tại một khu vực rừng sâu gần thôn. Sau khi bị cho là mất tích, trước đó, mưa lớn kéo dài nhiều ngày đã gây mất điện và làm gián đoạn sóng điện thoại. Nhận thấy nguy cơ sạt lở từ quả đồi gần đó, 17 hộ dân với hơn 100 nhân khẩu đã nhanh chóng di chuyển lên một khu đất cao và dựng lán trại để trú ẩn. Địa hình hiểm trở, tuyến đường từ trung tâm xã lên thôn Kho Vàng bị sạt lở và chia cắt, khiến lực lượng cứu hộ không thể tiếp cận khu vực. Đến sáng ngày 11 tháng 9, các cán bộ công an xã đã phải đi bộ quãng đường dài 15 km để tiếp cận và tìm thấy người dân tại nơi họ lánh nạn. Ngay sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng vận chuyển lương thực lên hỗ trợ, đồng thời hướng dẫn người dân cách phòng, chống thiên tai. Hiện tại, khu vực thôn Kho Vàng vẫn nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở cao. Cần được khảo sát kỹ trước khi cho người dân trở về nhà. Hãy xem kế hoạch đặc biệt sơ tán hơn 100 người lên núi của vị trưởng thôn ở Kho Vàng. Thấy trời mưa không ngớt, linh cảm mách bảo quả đồi lớn sau khu dân cư có thể đổ ập xuống bất cứ lúc nào, anh Chứ đã cử người đi nắm tình hình và quyết định di tản hơn 100 người dân lên núi lánh nạn. Quyết định di tản, thần tốc. Sáng ngày 9 tháng 9, thôn Kho Vàng, xã Cốc Lầu, huyện Bắc Hà, Lào Cai trời mưa không ngớt. Anh Vàng Xeo Chứ, 33 tuổi, trưởng thôn Kho Vàng, rất sốt ruột vì xung quanh thôn làng có rất nhiều quả đồi đang no nước, có thể bị sạt lở, đổ sập xuống nhà dân bất cứ lúc nào. Mưa suốt từ đêm tới sáng, anh cảm thấy lo lắng. 8 giờ cùng ngày, gọi anh em đi lên đồi để kiểm tra tình hình sạt lở và tìm một quả đồi hoặc núi có vị trí cao, bằng phẳng tính dần phương án di tản bà con. Tới 8 giờ 30, mọi người báo rằng sẽ có nguy cơ cao xảy ra sạt lở. Anh bốc máy gọi ra xã để báo cáo nhưng điện thoại hoàn toàn mất sóng, không thể liên lạc. Tới 9 giờ, lúc này mưa vẫn không ngừng trút xuống thôn. Anh liền quyết định di tản toàn bộ 17 hộ dân với hơn 100 người trong thôn lên một quả núi cách thôn gần 1 km. Việc di tản diễn ra nhanh nhất có thể, mọi người trong thôn trước đó cũng đã được chính quyền thông báo về việc này. Ngay trong sáng ngày 9 tháng 9, toàn bộ 17 hộ dân với 100 nhân khẩu của thôn Kho Vàng dưới sự chỉ huy của trưởng thôn Vàng Xeo Chứ đã di tản lên một quả núi cách khu dân cư gần 1 km. Tại đây, trưởng thôn Chứ cùng thanh niên trong thôn dựng 14 chiếc lán, được che chắn bằng bạt, đóng cọc bằng tre trên sườn núi bằng phẳng. Phụ nữ, trẻ em làm nhiệm vụ dọn dẹp nơi ở, chuẩn bị đồ ăn, thức uống để bà con lánh nạn qua đêm. Trưởng thôn Chứ cũng cho biết, phía dưới khu dân cư của ông khoảng 4 km là một khu dân cư khác cùng thôn. Tuy nhiên khu dân cư này lại nằm sát bờ sông chảy, đường đi bị sạt lở nghiêm trọng, điện thoại lại không có sóng, nên anh không thể tiếp cận và thông báo về kế hoạch di rời của mình cho bà con. Tới ngày 10 tháng 9, nước lũ đổ về gây sạt lở, làm thay đổi dòng chảy rồi tràn vào khu dân cư phía dưới làm 3 người mất tích. 3 người bị thương, lũ cuốn trôi hoàn toàn 7 ngôi nhà. Điều này quá đau xót. Vị trưởng thôn 33 tuổi cho biết, cũng may trước khi xảy ra sạt lở một ngày, hơn 100 người trong thôn của anh đã kịp sơ tán lên núi, nếu không hậu quả sẽ rất khó lường. Ngày 10 tháng 9, chính quyền xã Cốc Lầu nhận được thông tin thôn Kho Vàng xảy ra sạt lở khiến nhiều người mất tích. Ông Nguyễn Văn Tuấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Cốc Lầu tìm mọi cách để liên hệ với trưởng thôn Kho Vàng nhưng vẫn bật vô âm tín. Do đường đi sạt lở nghiêm trọng, địa điểm thôn Kho Vàng bị cô lập. Tới trưa 11 tháng 9, chính quyền địa phương vượt 15 km và đã tìm thấy 17 hộ với hơn 100 người dân thôn Kho Vàng, xã Cốc Lầu, huyện Bắc Hà, Lào Cai ở trên núi cách thôn gần 1 km. Sau khi tìm được người dân, trưa 11 tháng 9, chính quyền xã đã cử lực lượng chức năng vận chuyển lương thực lên hỗ trợ người dân ổn định cuộc sống. Hướng dẫn nhân dân phương án phòng, chống thiên tai. Nói về thông tin cả thôn bị mất tích, trưởng thôn Vàng Xeo Chứ đã chia sẻ, sau khi cán bộ công an xã và chính quyền tìm được người dân của thôn, họ mừng rỡ và nói rằng mọi người cứ tưởng cả thôn đã bị lũ cuốn sạt lở mất tích rồi. Mọi người khi đó ai cũng mừng rỡ. Sau khi tiếp nhận nhu yếu phẩm, chúng tôi được lệnh vẫn tiếp tục cho người dân tạm ổn định lánh nạn tại khu vực núi cao, sau đó chính quyền mới có phương án mới để có thể đưa người dân trở về nhà, anh Chứ nói và cho biết.
lượng lương thực vẫn đủ cho bà con lánh nạn trong vòng 2 tuần. Thiên tai đã mang lại những mất mát không thể đo đếm được, nhưng trong hoàn cảnh khắc nghiệt đó, tinh thần đoàn kết và sự cố gắng của người dân và lực lượng chức năng đã giúp nhiều người thoát khỏi hiểm nguy. Một lần nữa chúng ta thấy được sự mưu trí, lòng dũng cảm và tinh thần đoàn kết mang lại giá trị to lớn ngay trong hoạn nạn cũng như trong đời sống hàng ngày. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện. Hãy ủng hộ chúng tôi bằng cách like, đăng ký kênh và chia sẻ để có thêm động lực nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.